Bình Định, mảnh đất được mệnh danh là vùng đất võ trời văn của Việt Nam, nơi hòa quyện giữa núi non biển cả, nơi gần 5 thế kỷ giữ vai trò là trung tâm của nhà nước Champa cổ kính. Dấu ấn Champa hiện lên vô cùng phong phú, đa dạng về loại hình, nhiều về số lượng. Tất cả hòa quyện tạo nên sức lôi cuốn khó cưỡng đối với những ai từng đặt chân đến nơi đây. Ngày nay, về Bình Định, chúng ta được hiểu về lịch sử một thời Tây Sơn hào kiệt. Không những thế mà còn được khám phá sự kỳ bí của những tòa tháp Chăm, minh chứng cho thời kỳ phát triển rực rỡ của nền văn hóa Champa, đang là lựa chọn của nhiều du khách. Lựa chọn cho mình hành trình tham quan di tích văn hóa lịch sử ở Bình Định, chắc chắn du khách sẽ được trải nghiệm những điều hết sức thú vị, đặc biệt là những di tích văn hóa, chương trình nghệ thuật độc đáo chỉ có ở miền đất võ. Mảnh đất Bình Định ngày nay vốn là vùng định đô khá dài của Vương quốc cổ Champa ở giai đoạn phát triển rực rỡ nhất. Chính vì vậy, Bình Định được biết đến là nơi còn lưu giữ nhiều di tích kiến trúc văn hóa Chăm độc đáo, phong phú về loại hình, chất liệu, kích cỡ, tạo ra một giá trị đặc sắc trong dòng chảy của lịch sử văn hóa. Trong đó, đặc biệt là các di tích tháp Chăm. Tháp Đôi, còn có tên là Tháp Hưng Thạnh, được xếp vào một trong những tháp đẹp độc nhất vô nhị của nghệ thuật kiến trúc Champa. Tháp Đôi chịu ảnh hưởng kiến trúc Angkor Payon với phần đế là những tảng sa thạch lớn ghép lại với nhau như một đóa hoa sen khổng lồ để đỡ phần tháp bên trên, phần thân và chân bằng nhau. Mái cấu tạo nhiều tầng, càng lên cao càng nhỏ dần, và các góc tháp trang trí hình chim thần Garuda trong tư thế xòe cánh bay. Tạm rời xa ồn ào của phố phường để trở về với mạch nguồn của văn hóa Champa. Với những ngọn tháp đẹp đến ngây ngất bởi lối kiến trúc cho đến bây giờ còn chứa đựng nhiều bí ẩn. Tháp Cánh Tiên nằm giữa thành phố Đồ Bàn, cách thành phố Quy Nhơn 27 km. Tháp được xây trên một đỉnh đồi cao chừng vài chục mét, thờ nữ thần Iana. Tháp Cánh Tiên có bề mặt vuông, nhiều tầng, xây bằng gạch, cao gần 20 mét. Những phiến đá trang trí các góc tường phía trên của các tầng hình hoa lá, trông xa giống như đôi cánh của nàng tiên đang bay lên trời. Đây là một trong những ngôi tháp điển hình cho phong cách kiến trúc Bình Định. Tháp Phú Lốc nằm trên ngọn đồi cao 76 mét so với mực nước biển. Ngôi tháp nổi bật giữa đồng bằng như một ngọn hải đăng khổng lồ. Đây là ngôi tháp thờ thần Shiva, được xây dựng khoảng thế kỷ 12 theo phong cách Bình Định. Với đá được dùng chế tác nhiều bộ phận trang trí kiến trúc, từ các hình áp chân, các cột ốp đến diềm mái cho thân và các tầng tháp. Thiên nhiên đã hào phóng, ban tặng cho Bình Định có nhiều vùng vịnh với những bãi biển và danh lam thắng cảnh. Biển hài hòa hấp dẫn, tràn ngập ánh nắng, mặt nước trong xanh, nằm trong số những bãi biển đẹp nhất Nam Trung Bộ, với cảnh quan thiên nhiên, biển, núi, hài hòa, là nguồn tài nguyên thiên nhiên rất phong phú để phát triển du lịch. Đi tiếp về phía Nam, du khách đến với tháp Bình Lâm thuộc huyện Tuy Phước, nằm ngay ở khu dân cư bao quanh. Đây là một công trình khá đặc biệt bởi nó được xây dựng ngay giữa đồng bằng. Ngôi tháp nằm trong khu thành Bình Lâm, kinh đô đầu tiên và tạm thời khi các vua Chăm rời kinh đô từ Quảng Nam và Bình Định
trước khi xây dựng kinh đô Đồ Bàn. Kiến trúc của tháp mang nét thanh tú và khỏe khoắn với các hoa văn trang trí tinh tế và hài hòa. Muốn ăn bánh ít lá gai, lấy chồng Bình Định, sợ dài đường đi. Bánh ít lá gai, hương vị làm say lòng người, thưởng thức một miếng, vị ngọt của đường, vị thơm của nếp, béo của dừa, vị bùi của đậu. Và đâu đó, hương cay nồng của gừng trên đầu lưỡi tạo một cảm giác khoái khẩu rất riêng. Quần thể tháp bánh ít gồm 4 tháp lớn nhỏ được xây trên một ngọn núi, soi bóng xuống dòng sông Côn. Đứng từ xa trông giống như chiếc bánh ít nên gọi là tháp bánh ít. Tháp chính cao 22 mét, trông giống như chiếc bánh ít lá gai. Xung quanh tháp chính còn có 3 tháp phụ, hình dáng thấp và nhỏ bé hơn nhiều. Trong 3 tháp này có 2 tháp giống như 2 chiếc bánh ít ngọt và 1 tháp giống bánh ít mặn. Ở tháp bánh ít là những kiến trúc duyên dáng, đặc biệt là tháp có hình yên ngựa. Mỗi tháp là một kiến trúc riêng biệt mang sắc thái khác nhau. Trên đỉnh mỗi tháp đều có tượng thần Shiva làm bằng đá. Tạm rời xa những ồn ào xô bồ vội vã và tất bật của thành phố, muốn đắm mình vào thiên nhiên hoang sơ hùng vĩ nhưng không kém phần diễm lệ, Hầm Hô sẽ làm siêu lòng bất kỳ ai khi đặt chân đến đây. Khu du lịch sinh thái Hầm Hô thuộc thôn Phú Lâm, xã Tây Phú, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định là một đoạn sông với nước chảy rất trong xanh len lỏi qua những tảng đá hoa cương hết sức đẹp mắt, và Hầm Hô là một lựa chọn không thể thiếu khi du khách đặt chân đến Bình Định. Hầm Hô nước chảy trong xanh, dưới sông cá lội, trên cành chim reo. Nằm ở hai bên bờ của con sông hùng vĩ là 2 cụm tháp, tháp Thủ Thiện và tháp Dương Long. Tháp Thủ Thiện, một ngôi tháp đơn chiếc được xây dựng vào khoảng thế kỷ 11 trong thời chuyển tiếp giữa phong cách Mỹ Sơn A1 và Bình Định, nhưng đậm nét phong cách Bình Định nhiều hơn. Đây là một tháp vuông gồm phần thân và 3 tầng phía trên, mô phỏng phần thân tháp càng lên cao càng nhỏ dần, kiểu dáng trang nhã, thanh thoát. Chúng ta đang có mặt ở một cụm công trình kiến trúc về nghệ thuật và tôn giáo của người Chăm đồ sộ nhất trên mảnh đất Bình Định hiện nay. Cụm tháp Dương Long này được xác định niên đại khoảng cuối thế kỷ 12, đầu thế kỷ thứ 13 và đây là cụm tháp Chăm bằng gạch cao nhất Đông Nam Á còn sót lại hiện nay. Tháp Dương Long còn có tên là tháp Ngà. Đây là một trong những cụm tháp đẹp nhất còn lại của miền Trung Việt Nam. Phần thân tháp xây gạch, các góc được ghép những tảng đá lớn và các trang trí điêu khắc đều bằng đá. Cửa tháp quay hướng đông và được nâng lên khá cao, chừng khoảng 1,5 mét, và khung cửa là những khối đá lớn. Mọi chi tiết trang trí ở tháp này đều rất lớn, trổ trên sa thạch, đường nét rõ ràng và còn giữ được rất tốt. Trải qua hàng nghìn năm với những biến thiên mà những ngọn tháp đất nung này vẫn tồn tại. Đây vẫn là điều bí ẩn khi mọi người nói đến tháp Chăm, chất liệu xây dựng nên chúng là gạch Chăm. Gạch Chăm cũng làm từ đất sét như mọi loại gạch khác, nhưng không biết người nghệ nhân Chăm xưa đã khắc tạc trực tiếp lên gạch sống hay gạch chín. Vì những nhát khắc quá ngọt ngào trên chất liệu, vì cái cảm giác đất nung quá ấm áp và gần gũi mỗi khi chạm tay vào cơ thể gạch của ngọn tháp đã truyền cho du khách niềm tin qua hàng nghìn năm về sự bền bỉ của một loại chất liệu không trường cửu như gạch nhưng vĩnh cửu là đất.
Đến với quê hương đất võ Bình Định, du khách không chỉ có cơ hội tìm hiểu về lịch sử của vùng đất võ trời Văn, về vị anh hùng áo vải Quang Trung Nguyễn Huệ, chiêm ngưỡng vẻ đẹp cổ kính, huyền bí và mang giá trị nghệ thuật cao của những cụm tháp trăm, mà còn có thể thưởng lãm những thắng cảnh kỳ thú do thiên nhiên hào phóng ban tặng như các bãi biển, hòn đảo, và thưởng thức những món ẩm thực độc đáo chắc chắn sẽ làm vừa lòng những du khách khó tính. Tháp Trăm Bình Định đã và đang hấp dẫn nhiều du khách đến thăm bởi sự hùng vĩ và trường tồn với thời gian qua gần 1000 năm. Hãy đến và khám phá những bí ẩn và những nét độc đáo mà chỉ có ở vùng đất này.